Bạn mở 3 lệnh, mua EUR trên USD, mua GBP trên USD và bán USD trên CHF. Mỗi lệnh chỉ rủi ro 1% tài khoản, nên nhìn riêng từng dòng có vẻ rất an toàn. Nhưng nếu đồng đô la Mỹ tăng mạnh, cả 3 lệnh có thể cùng bất lợi. Vậy bạn đang có 3 ý tưởng, hay chỉ một cược được chia thành 3 cửa sổ? Tên cặp tiền làm chúng ta chú ý đến EUR, GBP và CHF, nhưng hãy nhìn chân còn lại. Mua euro trên đô la Mỹ là bán USD, mua bảng Anh trên đô la Mỹ cũng là bán USD, bán đô la Mỹ trên franc Thụy Sĩ lại tiếp tục là bán USD. 3 cặp khác nhau, nhưng cùng mang một hướng phơi nhiễm. Đồng đô la Mỹ yếu đi thì có lợi, đồng đô la Mỹ mạnh lên thì bất lợi. Sai lầm không nằm ở phép tính 1% của từng lệnh, sai lầm nằm ở việc dừng phép tính quá sớm. Tài khoản không chịu rủi ro theo từng cửa sổ lệnh riêng biệt, tài khoản chịu kết quả của toàn bộ vị thế đang mở. Vì vậy, trước khi thêm lệnh mới, bạn cần biết tổng số tiền có thể mất nếu nhiều dừng lỗ cùng bị chạm. Để tính đúng, trước hết hãy đọc một cặp tiền như một giao dịch đổi giữa hai đồng tiền. Đồng đứng trước gọi là đồng tiền cơ sở, đồng đứng sau gọi là đồng tiền định giá. Khi mua một cặp, bạn đang mua đồng cơ sở và bán đồng định giá. Khi bán cặp đó, hai hướng sẽ đảo lại. Quy tắc này là chiếc chìa khóa để nhìn ra rủi ro bị trùng. Hãy dùng một quy tắc ngắn, mua A trên B nghĩa là long A và short B, bán A trên B nghĩa là short A và long B. Từ đây, mỗi lệnh không còn là một mã bí hiểm trên màn hình, mà trở thành hai mũi tên tiền tệ. Chỉ khi vẽ hai mũi tên này, bạn mới biết những lệnh nào đang cùng đẩy tài khoản về một hướng. Lệnh thứ nhất là mua euro trên đô la Mỹ, EUR đứng trước nên là đồng cơ sở, USD đứng sau nên là đồng định giá. Mua cặp này có nghĩa bạn long EUR và short USD. Nếu tỷ giá tăng, EUR đang mạnh hơn tương đối so với USD. Nếu USD mạnh lên đủ nhiều so với EUR, vị thế mua euro trên đô la Mỹ sẽ đi theo hướng bất lợi. Lệnh thứ hai là mua bảng Anh trên đô la Mỹ, cấu trúc giống hệt về phía USD, bạn long GBP và short USD. Chân GBP khác chân EUR, nên hai giao dịch không hoàn toàn giống nhau. Tuy nhiên, cả hai đều chịu bất lợi nếu một đợt tăng giá rộng của USD kéo đồng đô la lên so với nhiều đồng tiền cùng lúc. Đây là điểm chung mà tên cặp dễ che mất. Lệnh thứ ba là bán đô la Mỹ trên franc Thụy Sĩ. Lần này USD đứng trước, nhưng bạn đang bán cặp. Vì vậy hướng đúng là short USD và long CHF. Cách viết khác hai cặp trước. Hành động quy đổi thành sell, nhưng chân USD vẫn cùng một hướng. Đây là lý do chỉ nhìn chữ mua hay bán trên nút lệnh có thể khiến người mới phân loại sai rủi ro. Bây giờ gộp 3 bản đồ lại. Bạn long EUR, long GBP, long CHF và short USD 3 lần. Điều đó không có nghĩa 3 lệnh chắc chắn cùng thua, vì mỗi đồng tiền còn lại có động lực riêng, nhưng nó cho thấy tài khoản đang có một cụm rủi ro chung. Khi USD trở thành yếu tố chi phối, 3 vị thế có thể phản ứng cùng hướng nhanh hơn bạn dự tính. Đồng đô la Mỹ xuất hiện trong rất nhiều giao dịch ngoại hối. Khảo sát 3 năm một lần của Ngân hàng Thanh toán Quốc tế cho biết USD nằm ở một phía của 89,2% giao dịch trong tháng 4 năm 2025. Con số này không dự báo hướng giá, nó chỉ cho thấy vì sao kiểm tra phơi nhiễm USD là một bước thực tế khi bạn đang mở nhiều cặp cùng lúc. Công cụ đầu tiên để kiểm soát cụm rủi ro này là Portfolio Hit, có thể hiểu là nhiệt rủi ro của toàn bộ danh mục lệnh đang mở. Trong video này, chúng ta dùng định nghĩa đơn giản, tổng số tiền dự kiến mất nếu các dừng lỗ đã đặt đều bị chạm, sau đó chia cho equity hiện tại để đổi thành phần trăm tài khoản. Công thức thứ nhất rất thẳng, Portfolio Hit bằng tổng rủi ro tiền tại stop của mọi lệnh đang mở. Công thức thứ hai đổi sang tỷ lệ, lấy hit tiền chia cho equity hiện tại, rồi nhân 100%. Đây là hit thô, vì nó cộng tất cả lệnh trước khi xét chúng cùng hay ngược hướng một đồng tiền. Muốn cộng hit, mỗi lệnh phải được đổi về cùng một đơn vị tiền, rủi ro tiền bằng khoảng cách từ điểm vào tới stop, nhân giá trị mỗi pip hoặc tích, nhân khối lượng. Nhiều nền tảng và công cụ tính vị thế có thể cho sẵn số tiền lỗ tại stop. Dù dùng cách nào, hãy kiểm tra con số trước khi bấm lệnh, không ước lượng bằng mắt. Ta dùng một tài khoản mẫu có equity 10.000 đô la, người giao dịch tự đặt giới hạn hit cho bài tập là 2%, tương đương 200 đô la. Đây chỉ là con số minh họa, không phải mức phù hợp cho mọi người. Mục tiêu của ví dụ là cho thấy cách một giới hạn tổng thay đổi quyết định khi nhiều lệnh cùng xuất hiện. Lệnh mua euro trên đô la Mỹ có stop và khối lượng được tính để nếu stop bị chạm, tài khoản mất 100 đô la, 100 trên 10.000 bằng 1%. Sau lệnh đầu tiên, portfolio hit là 100 đô la hay 1%. Giới hạn 200 đô la vẫn còn một nửa, nhưng đó là ngân sách của toàn danh mục, không phải lời mời phải dùng hết. Lệnh mua bảng Anh trên đô la Mỹ cũng được đặt rủi ro 100 đô la, khi cộng với lệnh trước, hit tiền là 200 đô la, chia cho equity 10.000, hit bằng 2%, danh mục vừa chạm giới hạn đã viết trước. Tại đây, mọi lệnh mới phải được xem như một thay đổi của toàn bộ kế hoạch, không phải một cơ hội đứng riêng. Nếu vẫn thêm lệnh bán đô la Mỹ trên franc Thụy Sĩ với rủi ro 100 đô la, hit tiền tăng thành 300 đô la, 300 chia 10.000 bằng 3%, từng lệnh vẫn chỉ 1%, nhưng tổng danh mục đã vượt giới hạn 2% 1% tài khoản. Đây chính là chỗ cách nhìn từng dòng lệnh cho một cảm giác an toàn sai. Hit 3% không nói rằng bạn chắc chắn sẽ mất 3%, nó nói rằng theo các stop hiện tại, kịch bản cả 3 lệnh đều bị dừng sẽ tạo mức lỗ kế hoạch khoảng 300 đô la, chưa tính trượt giá và chi phí. Khi cả ba cùng short USD, một cú tăng mạnh của USD là một kịch bản hợp lý cần được nhìn thấy trước. Bước quan trọng không phải tranh luận lệnh thứ ba đẹp đến mức nào, bước quan trọng là so hit mới với giới hạn đã viết trước. Nếu giới hạn là 2% và phép tính cho ra 3%, bạn đã có một tín hiệu quản trị rủi ro rõ ràng.
Danh mục hiện không còn phù hợp với chính quy tắc ban đầu của mình. Trong bài tập, có hai cách đơn giản để hit quay về $200. Cách một là bỏ một trong 3 lệnh, còn 2 lệnh rủi ro $100. Cách 2 là giảm đều khối lượng để mỗi lệnh chỉ rủi ro khoảng $66,67. 3 phần nhỏ cộng lại xấp xỉ $200. Euro trên đô la Mỹ, bảng Anh trên đô la Mỹ và đô la Mỹ trên franc Thụy Sĩ có 3 tên khác nhau, nhưng số lượng mã không phải bằng chứng của đa dạng hóa. Đa dạng hóa chỉ có ý nghĩa khi các nguồn rủi ro thực sự khác nhau đủ để không cùng phản ứng trước một yếu tố. Trong ngoại hối, hãy nhìn các chân tiền tệ và kịch bản chung trước, rồi mới kết luận bạn đang phân tán hay đang nhân bản một cực. Nói 3 lệnh cùng short USD không có nghĩa chúng giống nhau hoàn toàn. EUR, GBP và CHF có tin tức, lãi suất, thanh khoản và động lực riêng. Một cặp có thể giảm mạnh trong khi cặp khác đi ngang. Cách diễn đạt đúng là chúng chia sẻ một yếu tố rủi ro USD, còn mức độ phản ứng của từng cặp có thể khác. Sự chính xác này giúp tránh biến quản trị rủi ro thành dự báo tuyệt đối. Dữ liệu lịch sử thường cho thấy euro trên đô la Mỹ và bảng Anh trên đô la Mỹ có những giai đoạn đồng biến mạnh và CME từng minh họa mối đồng chuyển động dài hạn này. Nhưng tương quan là mô tả của một mẫu dữ liệu và một khung thời gian. Nó không phải lời hứa rằng hai cặp sẽ đi cùng nhau ở lệnh tiếp theo. Hãy dùng tương quan để đặt câu hỏi, không dùng nó để bỏ qua giới hạn hit. Tương quan có thể đổi khi chính sách tiền tệ, tin tức hoặc dòng vốn làm một đồng tiền riêng lẻ trở thành tâm điểm. Hệ số tính trên một năm có thể khác hệ số trên một tháng, và cả hai đều có thể khác trong một phiên biến động mạnh. Vì vậy, đừng lấy một con số cũ rồi coi nó như hàng số. Hitto vẫn là lớp bảo vệ đơn giản trước khi dùng mô hình phức tạp hơn. Ta cần hai lớp nhìn. Lớp 1 là Hitto, cộng rủi ro tại stop của mọi lệnh, bất kể hướng. Lớp 2 là bản đồ cụm, nhóm các lệnh cùng long hoặc short một đồng tiền, hay cùng phụ thuộc một kịch bản. Hitto trả lời bạn có thể mất bao nhiêu theo kế hoạch, bản đồ cụm trả lời điều gì có thể làm nhiều lệnh cùng bất lợi. Quy trình thực hành bắt đầu bằng việc liệt kê toàn bộ vị thế đang mở và cả lệnh chuẩn bị bấm, không bỏ qua lệnh chờ, lệnh ở tài khoản phụ hoặc vị thế vừa rời stop. Bảng chỉ cần những cột cơ bản, cặp tiền, hướng, điểm vào, stop, khối lượng và số tiền lỗ dự kiến tại stop. Không có danh sách đầy đủ thì mọi phép cộng sau đó đều thiếu dữ liệu. Tiếp theo, đổi rủi ro của từng lệnh về cùng một đồng tiền của tài khoản. Nếu tài khoản tính bằng USD, mục tiêu là biết mỗi stop tương đương bao nhiêu USD, không cộng số pip giữa các cặp, vì giá trị pip và khối lượng có thể khác. Hai lệnh cùng stop 50 pip vẫn có mức lỗ tiền khác nhau, chỉ sau khi chuẩn hóa về tiền, phép cộng hit mới có ý nghĩa. Bước 3 là viết hai chân của từng lệnh, với bi euro trên đô la Mỹ, ghi long EUR và short USD, với sell đô la Mỹ trên franc Thụy Sĩ, ghi short USD và long CHF. Bạn có thể dùng màu xanh cho long, màu đỏ cho short. Khi bảng có vài lệnh, các màu trùng nhau sẽ lập tức chỉ ra đồng tiền đang bị đặt cược nhiều lần cùng hướng, kể cả khi mã cặp nhìn rất khác. Bước 4, nhóm các lệnh theo yếu tố chung. Trước hết là từng đồng tiền, tổng số lệnh long USD, short USD, long EUR và các hướng khác. Sau đó mới xét nhóm sự kiện, ví dụ nhiều vị thế cùng nhạy với quyết định lãi suất của Cục Dự trữ Liên bang. Mục tiêu không phải tạo mô hình hoàn hảo, mà phát hiện cụ rủi ro đủ lớn để cần hành động. Bước cuối là so hit mới với giới hạn được viết trước khi thị trường kích thích cảm xúc. Giới hạn phải áp dụng cho tổng danh mục và có thể có thêm giới hạn nhỏ hơn cho từng cụm tiền tệ. Nếu vượt, hành động phải cụ thể, giảm khối lượng, bỏ một lệnh, đóng hoặc thu hẹp vị thế cũ theo kế hoạch, hay đơn giản là chờ, không có hành động rõ. Giới hạn chỉ là một con số trang trí. Một bảng đơn giản có thể gồm 8 cột, cặp tiền, mua hay bán, rủi ro tiền, rủi ro phần trăm, đồng long, đồng short, cụm chính và hit sau khi thêm lệnh. Mỗi lần chuẩn bị bấm lệnh, thêm một dòng giả định trước. Nếu dòng đó làm ô hit chuyển đỏ, bạn biết vấn đề trước khi vị thế xuất hiện trên tài khoản, thay vì phát hiện sau khi thị trường đã chạy. Quay lại ví dụ, hai lệnh đầu đã dùng đủ $200 hit. Trước khi bán đô la Mỹ trên franc Thụy Sĩ, bạn thêm một dòng dự kiến với rủi ro $100. Bảng lập tức cho hit mới $300 và cụm short USD 3 lệnh, không cần chờ lệnh khớp mới tính. Chính thao tác giả lập trước này biến portfolio hit thành một công cụ ra quyết định, thay vì một báo cáo sau sự cố. Khi hit đã chạm giới hạn, không mở lệnh mới là một quyết định hợp lệ. Nhiều người cảm thấy phải chọn giữa 3 cơ hội, nhưng lựa chọn thứ tư là chờ vị thế cũ đóng hoặc rủi ro giảm. Chờ không bảo đảm kết quả tốt hơn, nhưng nó giữ tổng rủi ro đúng kế hoạch. Trong quản trị danh mục, không hành động đôi khi chính là hành động có kỷ luật nhất. Nếu 3 thiết lập đều cần được giữ trong ví dụ, có thể phân bổ ngân sách $200 cho cả 3, chia đều cho 3 cho ra khoảng $66,67 mỗi lệnh, sau đó tính lại khối lượng từ stop riêng của từng cặp. Không lấy cùng một lọt cho cả 3, vì stop, giá trị pip và độ biến động của mỗi cặp khác nhau. Rủi ro trùng không chỉ xuất hiện ở các cặp có USD, ví dụ, mua euro trên đô la Mỹ và mua euro trên yên đều long EUR. Một cặp có USD, cặp kia không, nhưng cả hai vẫn phụ thuộc một phần vào việc EUR mạnh lên. Vì vậy, bản đồ phải tách mọi cặp thành hai chân, thay vì chỉ tìm một ký hiệu giống nhau ở vị trí cố định. Cặp chéo không tự động tạo ra đa dạng hóa. Nếu một lệnh short USD và lệnh khác long USD, chúng có thể bù một phần phơi nhiễm USD, nhưng đó chưa phải hedge hoàn hảo, vì chân còn lại, khối lượng danh nghĩa, stop và độ nhạy đều khác, không được lấy số lượng lệnh một đối một rồi kết luận rủi ro đã bằng không. Muốn đánh giá chính xác hơn phải quy đổi National và kịch bản biến động, vượt ngoài phép hit cơ bản của video này. Một nhầm lẫn phổ biến là nhìn margin đã dùng rồi coi đó là số tiền đang rủi ro.
Margin chỉ là khoản ký quỹ cần để duy trì vị thế theo điều kiện của nhà môi giới. Rủi ro theo kế hoạch phụ thuộc vào khối lượng, điểm stop và giá trị mỗi mức giá. Tài khoản còn nhiều free margin vẫn có thể có hit quá lớn nếu nhiều stop cùng gây thiệt hại đáng kể. Đòn bẩy cho phép kiểm soát vị thế lớn bằng khoản ký quỹ nhỏ, nên càng dễ mở thêm lệnh khi chỉ nhìn free margin. CFTC cảnh báo mức đòn bẩy cao khuếch đại cả lãi và lỗ, thậm chí tổn thất có thể vượt khoản tiền ký quỹ ban đầu trong một số điều kiện. Portfolio hit buộc bạn quay lại câu hỏi quan trọng hơn, nếu kế hoạch sai, tổng số tiền sẽ mất là bao nhiêu? Công thức hit không xử được một stop đặt tùy tiện. Stop phải nằm ở mức cho biết ý tưởng giao dịch đã mất hiệu lực, rồi khối lượng mới được tính để số tiền rủi ro phù hợp. Nếu bạn kéo stop thật gần chỉ để mở lọt lớn, con số hit có thể đẹp nhưng lệnh lại dễ bị nhiễu bình thường quét khỏi thị trường. Thứ tự đúng là ý tưởng, stop, rủi ro tiền, rồi mới đến sai. Portfolio hit dùng mức lỗ dự kiến tại stop, nhưng thị trường không cam kết khớp đúng giá đó. Trong gap, tin mạnh hoặc thanh khoản mỏng, lệnh stop có thể bị trượt và lỗ thực tế lớn hơn kế hoạch. Vì thế hit là một giới hạn cần thiết, không phải trần tuyệt đối. Danh mục tập trung vào một yếu tố chung càng cần khoảng đệm, vì nhiều vị thế có thể trượt cùng lúc. Trước các sự kiện lớn liên quan đến USD, như quyết định lãi suất hoặc dữ liệu kinh tế quan trọng, nhiều cặp chứa USD có thể tăng biến động cùng lúc. Điều đó không cho biết giá sẽ đi hướng nào, nhưng cho biết cụm USD đáng được giả lại. Hãy kiểm tra lịch sự kiện, spread, thanh khoản và tổng hit trước khi giữ nhiều lệnh qua thời điểm rủi ro, không biến lịch tin thành tín hiệu dự báo. Spread, commission và swap không phải portfolio hit theo định nghĩa stop đơn giản, nhưng chúng vẫn làm thay đổi kết quả thực tế. 3 lệnh thay vì một lệnh nghĩa là 3 lần spread, có thể thêm commission và chi phí qua đêm. Khi so các phương án, đừng chỉ nhìn mức lỗ tại stop, hãy ghi cả chi phí dự kiến để biết việc chia một cược thành nhiều cặp có thực sự mang lại lợi ích hay chỉ làm danh mục phức tạp hơn. Sai lầm thứ nhất là nói, mỗi lệnh chỉ 1% nên tài khoản an toàn, 1% chỉ mô tả từng lệnh. 10 lệnh 1% có thể tạo hit 10% nếu không có giới hạn tổng, và một cụm cùng yếu tố có thể thua gần nhau. Quy tắc mỗi lệnh phải luôn đi cùng quy tắc toàn danh mục. Nếu thiếu lớp thứ hai, bạn mới kiểm soát kích thước từng viên gạch, chưa kiểm soát cả bức tường. Sai lầm thứ hai là xem các cặp có tên khác nhau như những cược độc lập, chỉ cần tách base và cote, bạn có thể thấy cùng long EUR, cùng short USD hoặc cùng phụ thuộc một sự kiện. Mã giao dịch là nhãn, không phải bản đồ rủi ro. Trước khi gọi một danh mục là đa dạng, hãy chứng minh các nguồn rủi ro khác nhau ở đâu và kịch bản nào vẫn có thể làm chúng cùng bất lợi. Sai lầm thứ ba là lấy một hệ số tương quan rồi giữ nguyên trong nhiều tháng. Tương quan phụ thuộc dữ liệu, khung thời gian và chế độ thị trường. Hai cặp từng đi cùng nhau có thể tách ra, hoặc hai cặp tưởng độc lập có thể cùng phản ứng khi một tin lớn xuất hiện. Hãy cập nhật dữ liệu nếu dùng tương quan, nhưng vẫn giữ hit thô như giới hạn dễ hiểu và không phụ thuộc một ước lượng duy nhất. Sai lầm thứ tư là mở thêm lệnh chỉ vì nền tảng vẫn báo còn margin. Free margin trả lời khả năng kỹ thuật để duy trì vị thế theo quy định của broker. Nó không trả lời danh mục có phù hợp giới hạn lỗ của bạn hay không. Trước nút mua hoặc bán, hãy đặt hai con số cạnh nhau, free margin và hit sau lệnh. Quyết định quản trị rủi ro phải dựa vào hit, stop và kế hoạch, không dựa một mình vào khả năng vay đòn bẩy. Nhật ký giao dịch nên có thêm một cột gọi là pick hit, tức mức hit cao nhất trong thời gian một nhóm lệnh cùng tồn tại. Sau mỗi tuần, so pick hit với drawdown thực tế và xem cụm tiền tệ nào thường xuất hiện trước những ngày lỗ lớn. Mục tiêu không phải tìm một quy luật chắc chắn từ vài mẫu, mà phát hiện hành vi lập. Bạn có thường vượt giới hạn khi thấy nhiều tín hiệu cùng hướng hay không? Trong buổi rà soát tuần, hãy hỏi 4 câu: hit cao nhất là bao nhiêu? Đồng tiền nào bị long hoặc short nhiều nhất? Có lần nào nhiều stop bị chạm trong cùng một cú biến động? Và quyết định giảm sai hay chờ có được thực hiện đúng không? Những câu hỏi này biến portfolio hit từ một công thức trên giấy thành một thói quen có thể đo, sửa và lặp lại. Bạn có thể biến hit thành bảng điều khiển 3 màu: màu xanh khi còn xa giới hạn, màu vàng khi sắp chạm, buộc kiểm tra cụm tiền tệ, màu đỏ khi lệnh dự kiến làm vượt giới hạn, nên pipeline ra quyết định phải dừng. Các ngưỡng cụ thể do bạn xác định theo kế hoạch và khả năng chịu rủi ro. Điều quan trọng là màu được tính trước khi lệnh khớp, không phải tô lại sau khi đã thua. Trước khi bấm lệnh, hãy trả lời 6 câu: equity hiện tại là bao nhiêu? Lệnh mới mất bao nhiêu tiền tại stop? Hit sau lệnh là bao nhiêu phần trăm? Các vị thế đang cùng long hoặc short đồng tiền nào? Có sự kiện khiến cả cụm biến động mạnh không? Và nếu vượt giới hạn, bạn sẽ giảm sai, bỏ lệnh hay chờ? Không trả lời được thì chưa đủ dữ liệu để bấm. Tóm lại, quy trình có 5 bước. 1. Liệt kê mọi vị thế và lệnh dự kiến. 2. Đổi rủi ro tại stop về tiền. 3. Tách từng cặp thành chân long và short. 4. Cộng hit thô rồi nhóm yếu tố chung. 5. So với giới hạn và hành động trước khi mở lệnh. Công thức đơn giản, nhưng giá trị nằm ở việc thực hiện đều đặn khi cơ hội xuất hiện dồn dập. 3 lệnh khác nhau có thể chỉ là 3 cách thể hiện cùng một phơi nhiễm USD. Portfolio hit không dự báo lệnh nào thắng, nhưng giúp bạn thấy tổng mức lỗ kế hoạch trước khi rủi ro tích tụ. Nếu bạn muốn tự thực hành, hãy tạo bảng hit cho tài khoản để mua trước. Nếu chưa có tài khoản ngoại hối, đường dẫn tham khảo nằm trong mô tả hoặc bình luận ghim. Hãy tự kiểm tra chi phí, điều kiện giao dịch, pháp lý và chỉ dùng số tiền có thể chấp nhận mất.